Xin chào các bạn thân mến, hôm nay tôi quay chợ hoa Bến Bình Đông. Hàng năm cứ đến độ xuân về, ngày 23 tháng chạp âm lịch, các chợ đều bán hoa khắp mọi nơi ở Sài Gòn. Bầu trời mùa xuân, chim bay kéo về, rộn ràng cỏ hoa vui trong nắng hồng và làn gió mát lùa vào tóc em, cho lòng thêm sao xuyến. Ngoài đường thật đông, xôn xao tiếng cười, mọi người cùng nhau hân hoan đón chào, chào mùa xuân sang và ngày mới sang. Hãy cùng nhau ta tình yêu chúng mình sẽ mãi không bao giờ phai, và ta mong ước mọi người sẽ an lành hạnh phúc, cùng chào đón chúa xuân đang đến khắp nơi, nhà nhà vui đón mời, lòng thấy ơi sao tuyệt vời. Họ chở hoa các tỉnh sông miền Tây bằng ghe thuyền trở về Bến Bình Đông để bán hoa. Năm nay số ghe thuyền chở hoa không đông như các mọi năm khác.
财神话，财神话，搵钱已正路，财神到，财神到，好走快两步，得到佢睇起你，你有前途。拍鼓庆新岁，喜气盈盈，齐贺你多福荫，壮健强劲，愿祝你今年庆获荣升，朝晚多多欢笑，感受前程。无忌，逢亲有相见，说话投机，充满新春气息，欢畅人味。财神到，财神到，好心得好报。财神话，财神话，滚钱已正路。财神到，财神到，好走快两步，得到佢睇起你，你有前途。前途，大众庆新春。